Nếu bạn đã chán với cách trồng dưa hấu bò lan trên mặt đất, vậy thì tại sao không thử đổi mới cách trồng là làm giàn cho dưa hấu? Để có được một giàn dưa hấu sai triệu trái, trái treo lủng lẳng đã mắt khiến hàng xóm phải trầm trồ, thì đừng bỏ qua video này của McGarden bạn nhé. Dưa hấu có thể trồng quanh năm, nhưng thời điểm lý tưởng nhất là từ tháng 3 đến tháng 6, khi thời tiết ấm áp và ổn định. Để trồng dưa hấu thành công, bước đầu tiên là lựa chọn hạt giống cũng rất quan trọng. Chọn hạt giống chắc mẩy, không bị lép và không có vết sâu bệnh, tùy theo sở thích của mình mà lựa chọn giống cho phù hợp. Bạn có thể chọn một số giống có vỏ xanh đậm, vỏ xanh nhạt, sọc hoa văn, vàng, hay loại thịt có màu đỏ tươi, màu vàng, màu đỏ đậm. Sau khi đã chọn được giống dưa hấu phù hợp, việc tiếp theo là bạn cần xử lý hạt giống. Đem hạt dưa hấu ngâm trong nước ấm 2 sôi ở 3 lạnh khoảng 8 tiếng. Bước này cũng khá cần thiết để giúp loại bỏ một số mầm bệnh có trên hạt, cũng như giúp hạt hút đủ lượng nước cần thiết, thúc đẩy cho quá trình nảy mầm sau đó được nhanh hơn. Sau khi ngâm đủ thời gian thì vớt hạt ra và đem ủ trong khăn ẩm khoảng 3 ngày để hạt nứt nhanh. Trong quá trình ủ hạt bạn nên lưu ý cần đảm bảo khăn đủ ẩm và nên đặt khăn ủ ở nơi có nhiệt độ mát mẻ nhé. Hạt giống sau khi kiểm tra đã nứt nhanh thì tiến hành đem ươm vào chậu đất đã chuẩn bị sẵn. Tạo lỗ nhỏ sâu khoảng 2 đến 3 cm, đặt hạt vào và phủ nhẹ lớp đất mỏng. Tưới nước nhẹ nhàng để giữ ẩm cho đất và đặt chậu ươm ở những nơi có ánh nắng nhẹ, thoáng mát. Chậu trồng dưa hấu nên chọn kích thước đủ lớn để rễ cây phát triển lan rộng cho cây khỏe mạnh nhất. Để tiết kiệm hơn, bạn có thể tận dụng dùng các chai nhựa từ 5 lít như McGarden để trồng. Lưu ý là phải đục lỗ xung quanh chậu trồng để tránh tình trạng ứ đọng nước gây thối rễ. Đất trồng dưa hấu nên chọn loại tơi xốp, giàu dinh dưỡng hữu cơ. Bạn có thể dùng đất vườn trộn với phân hữu cơ như phân trùng quế hoặc phân chuồng hoai mục để tăng độ màu mỡ. Không sử dụng đất sét, đất ở khu vực bị ô nhiễm. Tốt nhất nên lấy đất sạch trộn theo tỷ lệ 3 đất sạch, 2 muỗng dừa, 2 trấu hun ngộ, 3 phân trùng quế. Đặc biệt, đất cần thoát nước tốt vì dưa hấu không chịu được úng. Sau khoảng 10 đến 14 ngày, khi cây con phát triển và có 2 đến 3 lá thật, chuyển cây ra vị trí trồng chính thức. Nên trồng cây vào buổi sáng sớm hoặc chiều mát. Sau khi trồng xong bạn nên tưới đẫm nước để cây nhanh bén rễ hồi xanh nhé. Dưa hấu sau 10 ngày trồng ra chậu thì bạn có thể cắm cọc làm giàn cho cây. Lúc này bạn cũng nên tiến hành ngắt ngọn dưa hấu để cây ra nhiều nhánh và cho nhiều trái hơn. Sau 30 ngày trồng thì cây lúc đầu ra hoa kết trái, giai đoạn này ngoài bổ sung dinh dưỡng đầy đủ cho cây ra, nên thực hiện vào buổi sáng từ 7 đến 9 giờ, ngắt hoa được bất kỳ chấm phần phấn vàng bên trong lên nhụy hoa cái, hoa mang quả. Bạn hãy nên tiến hành thụ phấn hoa cho dưa hấu liên tục, điều này sẽ giúp tăng khả năng đậu trái của cây. Khi cây thụ phấn thành công thì sau 50 ngày sẽ cho ra những trái dưa hấu non đầu tiên. Tuy nhiên, ở giai đoạn trái non này khá nhạy cảm vì bạn vẫn chưa thể chắc chắn là trái sẽ không bị rụng vì ruồi đục quả. Vì vậy để phòng ngừa những con ruồi vàng đục trái, bạn có thể sử dụng những loại túi bao quả chuyên dụng. Hoặc để tiết kiệm hơn thì có thể dùng nước rửa chén hòa loãng, tạo bọt để bôi lên quả hay xịt trực tiếp lên, định kỳ 3 đến 5 ngày một lần. Ở giai đoạn cây ra hoa tạo quả, hãy sử dụng những loại phân có chứa hàm lượng kali cao, giúp hỗ trợ quá trình thụ phấn, tăng năng suất cũng như chất lượng của dưa hấu. Sau 65 ngày trồng, trái dưa hấu đã bắt đầu phát triển lớn hơn, dùng dây hoặc lưới để làm giá đỡ cho dưa hấu, tránh trái quá nặng làm đứt cuống, gãy nhánh. Một vài lưu ý quan trọng khi trồng dưa hấu: nếu trồng dưa hấu vào vụ hè, bạn nên che chắn cho cây bằng một lớp lưới che nắng để giảm tác động của ánh nắng gắt và nhiệt độ cao. Trong thời kỳ cây ra hoa và kết trái, cần hạn chế thay đổi môi trường, đảm bảo chế độ nước và chăm bón ổn định để tránh ảnh hưởng đến quá trình phát triển. Không nên trồng quá nhiều cây trong cùng một chậu, dưa hấu ưa nắng, cần ít nhất 6 đến 8 giờ ánh sáng ngày để phát triển tốt. Tưới đủ ẩm, tránh ngập úng, nhất là giai đoạn cây con và ra hoa đậu quả. Giai đoạn quả phát triển, nên giảm tưới để dưa ngọt và không bị nhạt. Tưới vào sáng sớm hoặc chiều mát, tránh tưới vào buổi trưa nắng gắt. Sau khoảng 85 ngày trồng, khi dưa đạt độ chín từ 70 đến 80% là thời điểm thích hợp để thu hoạch, giúp đảm bảo chất lượng và hương vị tối ưu. Khi cắt, nên giữ cuống dài từ 8 đến 10 cm để bảo quản độ tươi lâu hơn. Hy vọng những thông tin mà McGarden chia sẻ ở trên sẽ giúp bạn có được một giàn dưa hấu thành công và bội thu nhé.